Chào mừng bạn đến với kênh Nhân Tâm Audio. Trong cuộc sống, chúng ta thường ngưỡng mộ trí thông minh. Chúng ta xem nó như một món quà quý giá, một chiếc chìa khóa vạn năng có thể mở ra mọi cánh cửa thành công và hạnh phúc. Chúng ta tin rằng những người có bộ óc sắc sảo sẽ luôn đưa ra quyết định đúng đắn, sẽ luôn nhìn thấu bản chất vấn đề và sẽ miễn nhiễm với những sai lầm mà người bình thường hay mắc phải. Nhưng có thật là như vậy không? Nếu trí thông minh là một ngọn đuốc rực rỡ, thì chính ánh sáng chói lòa của nó đôi khi lại tạo ra những vùng tối sâu thẳm mà người cầm đuốc không thể nhìn thấy. Trí tuệ, giống như một con dao hai lưỡi, có thể giúp ta gọt giũa cuộc đời trở nên tinh xảo, nhưng cũng có thể vô tình làm chính ta bị thương nếu không cẩn trọng. Sự thật là, người thông minh không chỉ mắc sai lầm, mà họ còn mắc những sai lầm rất riêng, rất đặc trưng, bắt nguồn từ chính thế mạnh của họ. Đó là những cái bẫy tinh vi của tư duy, những điểm mù của nhận thức mà chỉ khi thực sự đối diện và chiêm nghiệm, chúng ta mới có thể nhận ra. Trong buổi chia sẻ ngày hôm nay, Nhân Tâm Audio mời bạn cùng chúng tôi bước vào một hành trình khám phá sâu hơn về bản thân, để cùng nhau nhận diện 10 sai lầm chí mạng mà ngay cả người thông minh cũng thường xuyên mắc phải. Đây không phải là một sự phán xét, mà là một lời mời gọi để tất cả chúng ta, dù ở bất kỳ trình độ nào, cũng có thể trở nên khiêm tốn hơn, thấu suốt hơn và khôn ngoan hơn. Hãy cùng bắt đầu nhé! Sai lầm thứ nhất, cái bẫy của sự tự tin, đánh giá thấp người khác và tin rằng mình luôn đúng. Đây có lẽ là điểm mù lớn nhất và phổ biến nhất. Người thông minh đã quen với việc là người giải quyết vấn đề nhanh nhất trong lớp học, trong nhóm bạn hay trong phòng họp. Họ quen với cảm giác aha khi một ý tưởng lóe lên và quen với sự tán thưởng của mọi người. Dần dần, một niềm tin được củng cố bên trong họ, tôi đúng, ý kiến của tôi là giá trị nhất. Sự tự tin này, khi ở mức độ vừa phải, là một động lực tuyệt vời. Nhưng khi nó vượt ngưỡng, nó trở thành sự kiêu ngạo. Họ bắt đầu nhìn nhận các cuộc tranh luận không phải là cơ hội để tìm kiếm sự thật, mà là một trận chiến để chứng minh trí tuệ của mình. Họ lắng nghe không phải để thấu hiểu, mà là để tìm ra kẽ hở trong lập luận của đối phương và phản công. Họ có thể bỏ qua một ý tưởng thiên tài từ một người đồng nghiệp trầm tính, chỉ vì người đó không trình bày một cách sắc sảo. Họ có thể gạt đi lời khuyên chân thành từ một người bạn, chỉ vì họ cho rằng mình đã phân tích vấn đề thấu đáo hơn. Họ quên mất rằng trí tuệ có nhiều dạng, và kinh nghiệm sống, trực giác hay trí tuệ cảm xúc đôi khi còn quan trọng hơn cả logic thuần túy. Để thoát khỏi cái bẫy này, người thông minh cần thực hành sự khiêm tốn của trí tuệ. Đó là việc thừa nhận rằng kiến thức của mình chỉ là một giọt nước trong đại dương bao la, và luôn có khả năng mình sai. Hãy tập thói quen hỏi, điều gì sẽ xảy ra nếu quan điểm của mình là sai? Mình có thể học được gì từ góc nhìn của họ? Đó là bước đầu tiên để trí tuệ thực sự được khai phóng. Sai lầm thứ hai, ảo tưởng về quyền năng của IQ, tin rằng thông minh là đủ. Người có IQ cao thường được xã hội tung hô. Họ giành được học bổng, có được những công việc tốt, và thường được coi là hình mẫu của thành công. Điều này tạo ra một ảo tưởng nguy hiểm, chỉ cần thông minh, mọi thứ khác sẽ tự động đến. Nhưng cuộc sống thực tế là một bài kiểm tra phức hợp hơn nhiều so với một bài thi IQ. Nó đòi hỏi sự kiên trì khi đối mặt với thất bại, sự can đảm để bắt đầu lại, khả năng kết nối và thuyết phục người khác, và sự đồng cảm để xây dựng những mối quan hệ bền chặt. Đây là những phẩm chất thuộc về trí tuệ cảm xúc EQ, trí tuệ xã hội SQ và chỉ số vượt khó AQ. Chúng ta thấy rất nhiều thiên tài thất bại, những người có ý tưởng xuất chúng nhưng không thể biến nó thành hiện thực vì thiếu kỹ năng làm việc nhóm. Chúng ta thấy những nhà khoa học lỗi lạc nhưng cô độc, những nhà lãnh đạo sắc sảo nhưng không ai muốn đi theo. Họ là minh chứng sống cho việc IQ cao mà không có các loại hình trí tuệ khác đi kèm thì cũng giống như một chiếc xe đua công thức một mạnh mẽ nhưng lại không có bánh xe. Nó có thể gầm rú rất ấn tượng tại chỗ, nhưng không thể đi đến bất cứ đâu. Lời khuyên ở đây là hãy nhìn nhận trí thông minh của mình như một công cụ trong một bộ dụng cụ đa năng. Nó rất hữu ích, nhưng không phải lúc nào cũng là công cụ phù hợp. Hãy dành thời gian để rèn luyện sự đồng cảm, học cách lắng nghe, xây dựng tính kiên trì và tôn trọng những giá trị mà không thể đo lường bằng con số. Sai lầm thứ ba, sự thiếu kiên nhẫn của một bộ óc nhanh nhạy. Hãy tưởng tượng bạn đang xem một bộ phim mà bạn đã biết trước kết thúc. Bạn sẽ cảm thấy thế nào khi phải ngồi xem những người khác vẫn đang hồi hộp theo dõi từng tình tiết? Đó chính là cảm giác thường trực của nhiều người thông minh trong các cuộc giao tiếp. Vì não bộ của họ xử lý thông tin với tốc độ cao, họ có thể nắm bắt một khái niệm phức tạp chỉ trong vài giây. Và khi phải giải thích điều đó cho người khác, hoặc chờ đợi người khác theo kịp dòng suy nghĩ của mình, họ dễ dàng trở nên bực bội, sốt ruột.
Họ có thể buột miệng nói những câu như dễ vậy mà cũng không hiểu à? Hay để tôi nói cho nhanh. Sự thiếu kiên nhẫn này, dù không cố ý, lại có sức sát thương rất lớn. Nó khiến người khác cảm thấy mình ngu ngốc, tự ti và không dám đặt câu hỏi hay đóng góp ý kiến nữa. Nó tạo ra một môi trường làm việc độc hại, nơi giao tiếp một chiều và sự sáng tạo bị bóp nghẹt. Vô hình chung, người thông minh đã tự xây một bức tường ngăn cách mình với những người xung quanh, để rồi tự hỏi tại sao mình lại cô đơn và không ai hiểu mình. Giải pháp nằm ở việc thực hành lòng trắc ẩn và sự thấu cảm. Trước khi cảm thấy khó chịu, hãy dừng lại một chút và nhớ rằng mỗi người có một tốc độ tư duy và một nền tảng kiến thức khác nhau. Hãy xem việc giải thích là một cơ hội để củng cố sự hiểu biết của chính mình. Hãy học cách đặt những câu hỏi gợi mở thay vì đưa ra câu trả lời cuối cùng. Sự kiên nhẫn không chỉ là một đức tính, nó còn là một kỹ năng giao tiếp đỉnh cao. Sai lầm thứ tư, cái tôi mong manh, khó khăn trong việc chấp nhận sai lầm. Với người bình thường, sai lầm là một phần của cuộc sống, là mẹ của thành công. Nhưng với một người đã xây dựng cả danh tính của mình dựa trên việc luôn luôn đúng, sai lầm giống như một sự tấn công vào chính bản thể. Cái tôi của họ trở nên vô cùng mong manh. Khi đối mặt với bằng chứng cho thấy mình đã sai, phản ứng tự vệ đầu tiên của họ không phải là tiếp thu, mà là chống đối. Họ sẽ vận dụng toàn bộ năng lực tư duy của mình để tìm kiếm những lập luận, những lý lẽ, dù là ngụy biện, để bảo vệ quan điểm ban đầu. Họ có thể đổ lỗi cho hoàn cảnh, tại dữ liệu không đủ, cho người khác, tại người thực thi làm sai ý tôi, hoặc phức tạp hóa vấn đề để làm mọi người bối rối. Việc không thể thừa nhận tôi đã sai ngăn cản họ khỏi cơ hội học hỏi quý giá nhất. Thất bại là người thầy vĩ đại, nhưng họ đã từ chối vào lớp học của người thầy đó. Lâu dần, họ sẽ bị mắc kẹt trong những quan điểm lỗi thời, không thể cập nhật và phát triển. Trong một thế giới biến đổi không ngừng, đây chính là con đường ngắn nhất dẫn đến sự lạc hậu. Để vượt qua, cần có một sự dũng cảm lớn để tách rời cái tôi ra khỏi quan điểm. Hãy tâm niệm rằng, quan điểm của tôi có thể sai, nhưng điều đó không có nghĩa là tôi là một người thất bại hay ngu ngốc. Hãy coi mỗi sai lầm như một dữ liệu mới, một thông tin phản hồi giúp bạn hiệu chỉnh lại mô hình tư duy của mình. Một người thực sự thông minh không phải là người không bao giờ sai, mà là người có khả năng nhận ra và sửa sai nhanh nhất. Sai lầm thứ 5, tê liệt vì phân tích. Khả năng nhìn thấy một vấn đề từ 10 góc độ khác nhau và phân tích 20 kịch bản có thể xảy ra là một thế mạnh, nhưng nó cũng là một cái bẫy. Người thông minh có xu hướng muốn tìm ra một giải pháp hoàn hảo, tối ưu nhất trước khi hành động. Họ sẽ dành hàng tuần, hàng tháng để thu thập dữ liệu, vẽ biểu đồ, cân nhắc mọi ưu nhược điểm. Họ bị ám ảnh bởi câu hỏi nếu mình chọn con đường A, lỡ con đường B tốt hơn thì sao? Nếu mình đầu tư vào đây, lỡ thị trường sụp đổ thì sao? Vòng xoáy phân tích này khiến họ bị tê liệt, không thể đưa ra quyết định cuối cùng. Trong khi họ còn đang cân nhắc, cơ hội đã trôi qua và đối thủ cạnh tranh đã về đích. Đây được gọi là tê liệt vì phân tích. Nỗi sợ mắc phải một lựa chọn không hoàn hảo lớn hơn cả mong muốn hành động. Họ quên mất một nguyên tắc quan trọng trong thực tế: hoàn thành tốt hơn hoàn hảo. Một quyết định đủ tốt được đưa ra và thực thi ngay hôm nay luôn giá trị hơn một quyết định hoàn hảo chỉ nằm trên giấy vào ngày mai. Để thoát khỏi tình trạng này, hãy áp dụng các quy tắc như quy tắc 2 phút. Nếu việc gì đó mất dưới 2 phút, hãy làm ngay hoặc đặt ra thời hạn cho việc ra quyết định. Hãy chấp nhận rằng không có lựa chọn nào là tuyệt đối và mọi hành động đều chứa đựng một mức độ rủi ro nhất định. Hành động không phải là điểm kết thúc của phân tích, mà chính là cách để có thêm dữ liệu cho những phân tích tiếp theo. Sai lầm thứ 6, chủ nghĩa anh hùng đơn độc, không bao giờ yêu cầu sự giúp đỡ. Tôi có thể tự làm được. Đây là câu thần chú và cũng là lời nguyền của nhiều người thông minh, vì họ thường có khả năng tự giải quyết các vấn đề phức tạp. Họ tin rằng việc yêu cầu sự giúp đỡ là một dấu hiệu của sự yếu đuối, của sự thất bại. Họ thà thức trắng nhiều đêm để vật lộn với một vấn đề còn hơn là thừa nhận với đồng nghiệp rằng mình đang bế tắc. Họ thà gánh trên vai gánh nặng của cả một dự án còn hơn là san sẻ trách nhiệm cho người khác, vì họ sợ rằng người khác sẽ không làm tốt bằng mình. Chủ nghĩa anh hùng này dẫn đến sự kiệt sức, căng thẳng và cảm giác bị cô lập. Quan trọng hơn, nó tước đi của họ sức mạnh của tập thể. Họ quên rằng hai cái đầu luôn tốt hơn một cái đầu. Một góc nhìn từ bên ngoài, một kỹ năng chuyên môn khác, hay đơn giản là sự hỗ trợ về mặt tinh thần từ người khác có thể là chìa khóa để giải quyết vấn đề một cách nhanh chóng và hiệu quả hơn rất nhiều. Thay đổi bắt đầu từ việc định nghĩa lại sức mạnh. Sức mạnh thực sự không phải là biết tuốt mọi thứ, mà là biết cách tập hợp những người giỏi nhất và tận dụng thế mạnh của họ. Hãy coi việc yêu cầu giúp đỡ không phải là gánh nặng,
mà là một hành động tôn trọng chuyên môn của người khác và là một cách để xây dựng lòng tin trong một đội nhóm. Sai lầm thứ 7, nhìn cây mà không thấy rừng, hoặc ngược lại. Bộ não của người thông minh thường có xu hướng hoặc là tập trung vào bức tranh toàn cảnh, các chiến lược vĩ mô, hoặc là đi sâu vào các chi tiết kỹ thuật cực kỳ phức tạp. Cả hai đều là thế mạnh, nhưng việc quá thiên về một phía sẽ tạo ra điểm mù. Những người tư duy bức tranh lớn có thể vẽ ra những kế hoạch kinh doanh tuyệt vời, những tầm nhìn truyền cảm hứng, nhưng họ lại thường bỏ qua những chi tiết nhỏ trong khâu thực thi. Một lỗi chính tả trong hợp đồng, một con số sai trong báo cáo tài chính, một email quên gửi, những chi tiết tưởng chừng vụn vặt đó lại có thể phá hỏng cả một chiến lược lớn. Ngược lại, những người chìm đắm trong chi tiết có thể tạo ra một đoạn mã hoàn hảo, một bản thiết kế không tì vết, nhưng họ lại không nhìn thấy được sản phẩm của mình đóng góp như thế nào vào mục tiêu chung của công ty. Họ có thể dành hàng giờ để tối ưu một thứ gì đó mà người dùng cuối không bao giờ quan tâm, trong khi bỏ lỡ những xu hướng lớn của thị trường. Người khôn ngoan là người có khả năng phóng to và thu nhỏ một cách linh hoạt. Họ biết khi nào cần bay cao để nhìn toàn cảnh và khi nào cần hạ xuống để kiểm tra từng chi tiết. Họ hiểu rằng chiến lược vĩ đại được xây nên từ những viên gạch thực thi hoàn hảo, và ngược lại, từng hành động nhỏ chỉ có ý nghĩa khi nó hướng về một tầm nhìn lớn. Sai lầm thứ 8, sự cứng nhắc của một lập luận vững chắc. Khi một người thông minh dành nhiều thời gian và công sức để nghiên cứu, phân tích và hình thành một quan điểm đó sẽ trở nên giống như một pháo đài được xây dựng kiên cố. Họ có đầy đủ dữ liệu, logic và lập luận để bảo vệ nó. Vấn đề là, khi có những thông tin mới, những bằng chứng trái chiều xuất hiện, thay vì xem xét lại nền móng của pháo đài, họ lại có xu hướng gia cố thêm cho những bức tường. Hiện tượng này được gọi là thiên kiến xác nhận, xu hướng chỉ tìm kiếm và diễn giải những thông tin nào xác nhận cho niềm tin sẵn có của mình. Họ sẽ cho rằng những dữ liệu mới là ngoại lệ, không đáng tin cậy, hoặc bị diễn giải sai. Sự thông minh của họ giờ đây được dùng không phải để tìm ra sự thật, mà là để bảo vệ cái tôi và sự nhất quán của bản thân. Điều này cực kỳ nguy hiểm trong một thế giới mà sự thật của ngày hôm nay có thể trở thành sai lầm của ngày mai. Sự cứng nhắc trong tư duy chính là kẻ thù của sự đổi mới và tiến bộ. Để chống lại điều này, hãy thực hành tư duy phản biện với chính bản thân mình. Hãy tích cực đi tìm những bằng chứng chống lại giả thuyết của bạn. Hãy hỏi, điều gì có thể chứng minh tôi sai? Hãy trò chuyện với những người có quan điểm đối lập với bạn. Mục tiêu không phải là để thua, mà là để có một cái nhìn toàn diện hơn và đưa ra quyết định dựa trên thực tế khách quan nhất có thể. Sai lầm thứ 9, gánh nặng của sự hoàn hảo, đặt kỳ vọng phi thực tế. Người thông minh thường là những người cầu toàn. Họ đặt ra những tiêu chuẩn cực kỳ cao cho bản thân trong mọi việc họ làm. Một bài viết phải hoàn hảo, một dự án phải xuất sắc, một bài thuyết trình phải không một tì vết. Tiêu chuẩn cao có thể là động lực, nhưng khi nó trở nên phi thực tế, nó biến thành một gánh nặng. Nó dẫn đến sự trì hoãn vì sợ không thể đạt được sự hoàn hảo, sự lo lắng triền miên và hội chứng kẻ mạo danh, cảm giác rằng mình không thực sự tài giỏi như mọi người nghĩ và sớm muộn gì cũng sẽ bị lật tẩy. Hơn nữa, họ còn có xu hướng áp đặt những tiêu chuẩn đó lên những người xung quanh. Họ mong đợi đồng nghiệp, nhân viên và thậm chí cả người thân của mình phải hoạt động ở cùng một mức độ hiệu suất và sự hoàn hảo. Khi người khác không đáp ứng được, họ cảm thấy thất vọng, bực bội và mất lòng tin. Điều này tạo ra một khoảng cách lớn trong các mối quan hệ và khiến họ trở thành những nhà quản lý, những người bạn đời khó tính và khó gần. Hãy học cách chấp nhận sự đủ tốt. Hãy phân biệt giữa tiêu chuẩn cao và chủ nghĩa hoàn hảo độc hại. Hãy ăn mừng những tiến bộ nhỏ thay vì chỉ tập trung vào kết quả cuối cùng. Và quan trọng nhất, hãy đối xử với người khác bằng sự kiên nhẫn và lòng thấu cảm, ghi nhận nỗ lực của họ thay vì chỉ soi xét những thiếu sót. Sai lầm thứ 10, lãng quên trái tim, coi thường tầm quan trọng của các mối quan hệ. Cuối cùng, một trong những sai lầm đáng buồn nhất là khi người thông minh quá mải mê với những mục tiêu trí tuệ, những thành tựu sự nghiệp mà quên mất một nhu cầu cơ bản và sâu sắc nhất của con người, nhu cầu được kết nối. Họ có thể biện minh rằng mình không có thời gian cho những cuộc trò chuyện vô bổ, những buổi tụ tập xã giao. Họ có thể cảm thấy các mối quan hệ tình cảm quá phức tạp, quá phi logic và khó kiểm soát so với những con số và dữ liệu rõ ràng. Họ có thể ưu tiên việc đọc thêm một cuốn sách hơn là gọi điện hỏi thăm một người bạn cũ. Nhưng vô số nghiên cứu, đặc biệt là nghiên cứu kéo dài gần 80 năm của Đại học Harvard, đã chỉ ra một sự thật không thể chối cãi. Yếu tố quyết định lớn nhất đến hạnh phúc và sức khỏe lâu dài không phải là tiền bạc, danh vọng hay chỉ số IQ, mà chính là chất lượng của các mối quan hệ.
Một bộ óc thiên tài trong một cơ thể cô đơn là một bi kịch. Thành công sẽ trở nên vô nghĩa nếu không có ai để chia sẻ. Niềm vui sẽ vơi đi một nửa nếu không có ai để cùng chung vui. Và khi gặp khó khăn, chính vòng tay của bạn bè, gia đình mới là điểm tựa vững chắc nhất, chứ không phải những giải thưởng hay bằng cấp. Vì vậy, hãy dành thời gian để vun đắp cho trái tim của mình, cũng như bạn đã vun đắp cho trí óc. Hãy đầu tư vào các mối quan hệ. Hãy lắng nghe, hãy chia sẻ, hãy hiện diện một cách trọn vẹn với những người bạn yêu thương. Bởi vì cuối cùng, trí tuệ thực sự không phải là việc chúng ta biết được bao nhiêu, mà là việc chúng ta yêu thương được bao nhiêu. Thưa quý vị và các bạn, 10 sai lầm chúng ta vừa đi qua không phải để chỉ trích hay hạ thấp giá trị của trí thông minh. Hoàn toàn ngược lại, nó cho thấy rằng để trí thông minh thực sự tỏa sáng và phụng sự cho một cuộc sống ý nghĩa, nó cần được dẫn lối bởi một người bạn đồng hành còn quan trọng hơn, đó là sự khôn ngoan. Sự khôn ngoan đến từ khiêm tốn, từ việc nhận ra những giới hạn của bản thân. Sự khôn ngoan đến từ lòng trắc ẩn, từ việc thấu hiểu và kết nối với người khác. Và sự khôn ngoan đến từ lòng dũng cảm để thừa nhận mình sai, dũng cảm để thay đổi, và dũng cảm để sống một cuộc đời trọn vẹn cả về trí tuệ lẫn tình cảm. Hành trình khám phá bản thân là một hành trình vô tận, và việc nhận ra những điểm mù của chính mình chính là bước đi quan trọng nhất trên hành trình đó. Nếu những chia sẻ vừa rồi từ Nhân Tâm Audio có chút gì đó chạm đến bạn, nếu nó gợi lên trong bạn một suy ngẫm hay một nhận thức mới, chúng tôi rất mong bạn sẽ không ngần ngại bày tỏ cảm xúc của mình bằng cách nhấn nút like video này. Và hơn thế nữa, bạn có từng trải qua hay chứng kiến sai lầm nào trong số này không? Hãy chia sẻ câu chuyện và góc nhìn của bạn ở phần bình luận bên dưới. Mỗi bình luận là một bài học quý giá cho cả cộng đồng chúng ta. Cuối cùng, nếu bạn thấy hay và muốn nghe tiếp những câu chuyện sâu sắc về con người, về cuộc sống, bạn có thể đăng ký kênh và xem trên Nhân Tâm Audio. Hãy nhấn nút đăng ký và biểu tượng chuông thông báo để chúng ta có thể tiếp tục đồng hành cùng nhau trên chặng đường ý nghĩa này. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Chúc bạn một ngày thật nhiều bình an và chiêm nghiệm. Xin chào và hẹn gặp lại.